So let's start with an introduction of before we start the discussion. Maybe if you would start, Mr. Trung, in introducing yourself. Xin chào các quý vị. Tôi tên là Hoàng Tiến Dũng, tôi là Viện trưởng Viện Năng lượng của Bộ Công Thương. Cơ quan tôi là đơn vị tư vấn giúp cho Bộ Công Thương hoạch định những chính sách chiến lược và quy hoạch dài hạn trong việc phát triển năng lượng và điện lực của Việt Nam. So I work within the financing division of GE across Asia Pacific, and what we do is provide financing solutions for our customers in projects where GE is involved in supplying equipment or constructing on an EPC basis, or other services like digital and power services. Our role is about providing access to capital, deploying GE's capital to the extent that GE becomes an investor or co-developer in projects, and ultimately try to assist in the ongoing support to our customers in order to bring together the right financing solutions to make projects happen and make them continue to deliver energy for Vietnam. Vâng, xin chào tất cả quý vị. Tôi tên là Trần Hồng Kỳ, là chuyên gia năng lượng của Ngân hàng Thế giới. Thì có lẽ quý vị đều biết rằng Ngân hàng Thế giới là một đối tác rất quan trọng và tin tưởng của chính phủ Việt Nam trong thời gian qua, và chúng tôi rất là tự hào đã được đóng góp vào sự thành công của Việt Nam. Các hoạt động của Ngân hàng Thế giới ở Việt Nam thì rất là rộng, trong đó riêng ngành năng lượng thì chúng tôi hỗ trợ chính phủ Việt Nam cả về phát triển chính sách, về thể chế, cũng như cung cấp các khoản tài trợ về tài chính để thực hiện các dự án cụ thể. Trong hội thảo này thì tôi rất là mừng là sự tham dự của các đồng nghiệp của tôi đến từ công ty GE, cũng như là các đối tác của tôi đến từ các phía chính phủ và các cái cơ quan của EVN cũng như các đối khác. Và tôi mong rằng chúng ta sẽ có buổi thảo luận thực sự là hữu ích và mang lại cái thông tin cho các bên. Xin cảm ơn. And just let me take a quick, I know I got an introduction before, but I'm Anders Maltesen and I'm leading the Power Services business in Asia Pacific. It's a business with around 1,500 people in this region, and basically our task is to keep our existing fleet running for our customers, at the end of the day providing reliable, affordable and sustainable power for the world. So let's start this panel discussion, and again the challenge here is obviously how does Vietnam achieve an affordable power which ensures 7%, close to 7% growth over the next many years, but at the same time ensuring the reliability, which is part of the hindrance of growth if you don't have it. And then obviously, last part, thinking about what is the problems we have in terms of getting the necessary capital available to make the necessary investments in the Vietnamese power ecosystem. So all these, the three priorities, the different stakeholders. There's the government setting the policies. There's EVN, who's a government-led company, but they are and they will look at the cost, capex, the cost to operate, life cycle, and at the end of the day, ensuring that they can deliver the price, the affordable price for the consumer. And they also have to look at the environmental aspect and achieving the target set by the government. So, Dr. Jung, how do you view what affordability means to the energy industry in Vietnam? What's your view on that? Tôi nghĩ một cái chi phí về năng lượng hay là một giá điện hợp lý để phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội là một vấn đề hết sức là quan trọng, và để đảm bảo được cái chi phí hợp lý để cho các hộ tiêu thụ cũng như là đủ điều kiện để các nhà sản xuất có được một cái giá thành sản xuất cạnh tranh, thì vấn đề chi phí sản xuất năng lượng là được chính phủ hết sức là quan tâm. Trong cái thời gian vừa qua thì chúng ta đã rất là nỗ lực để khai thác hợp lý những cái nguồn năng lượng sơ cấp của Việt Nam. Ví dụ như đã tập trung phát triển thủy điện hay là than nội địa để có được một cái giá thành sản xuất điện hợp lý cung cấp cho thị trường.
Bên cạnh đó thì những nguồn năng lượng sơ cấp của Việt Nam rõ ràng thì nó cũng có hạn chế và nó đã trở nên ngày càng khó khăn hơn trong việc khai thác, thăm dò và khai thác. Chính vì vậy mà những vấn đề về nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng, đưa các cái công nghệ có hiệu suất cao hơn để sử dụng trong sản xuất điện, truyền tải điện và phân phối điện thì cũng đã được chính phủ yêu cầu các đơn vị tham gia vào lĩnh vực sản xuất điện, phân phối điện phải thực hiện trong thời gian tới. Những công nghệ mà chúng ta vừa được nghe đến như là tua bin khí chu trình hỗn hợp với hiệu suất khoảng trên 60%, 62%, hay là công nghệ than với thông số hơi cực siêu tới hạn USC cũng được chính phủ quy định cho các nhà phát triển các cái dự án nhiệt điện đốt than phải áp dụng trong cái thời gian tới, và vẫn nâng cao những cái hiệu suất về sản xuất điện như vậy thì cũng có góp phần làm cho cái chi phí sản xuất điện sẽ được giảm hơn so với những cái công nghệ mà truyền thống mà chúng ta đã áp dụng từ trước đến nay. So Dr. Jung, thanks a lot. So maybe you could share with us one or two best practices in Vietnam which you have seen in terms of helping on driving affordable power. Có lẽ trong quá khứ thì chúng ta ở Việt Nam cũng đã áp dụng một số cái cơ chế, ví dụ như kiểm soát những cái nguồn giá của những cái nguồn năng lượng sơ cấp để phục vụ sản xuất điện như là giá than, giá khí. Nhưng rõ ràng những cái chính sách như vậy mang tính chất hành chính và nó sẽ dần trở nên không phù hợp với nền kinh tế thị trường. Và sắp tới đây thì cái việc cái giá năng lượng phải tuân theo cái quy luật của thị trường chắc chắn là sẽ phải được ngày càng khuyến khích, và vì vậy cái hướng mà đi theo những cái cơ chế mang tính hành chính như vậy thì chắc chắn là chính phủ sẽ không áp dụng. Và cái hướng mà có thể đưa ra một cái ví dụ về chúng ta sẽ dự kiến phát triển những cái tổ tua bin khí chu trình hỗn hợp và cũng có cái công hiệu suất đạt đến mức khoảng 61-62% để góp phần nâng cao cái hiệu quả sử dụng năng lượng, giảm cái chi phí nhiên liệu và góp phần làm giảm cái giá thành sản xuất điện để cho cái cạnh tranh của các nhà sản xuất khi sử dụng có một cái giá điện hợp lý thì nó góp phần đảm bảo hơn cho việc sản xuất, cũng như là các hộ tiêu thụ điện của chúng ta cũng sẽ thấy là sẽ được tiêu thụ, được sử dụng điện với một cái giá hợp lý hơn. Thank you, Dr. Trong. So maybe shift over here to KY. You're World Bank and you're seeing Vietnam, but you're also seeing what is happening in the rest of the ASEAN area. Maybe you could share with us, is there anything we can learn from the other countries around, or is there anything the others can learn from Vietnam in terms of providing affordable and reliable power? Vâng, có lẽ là không chỉ ở Việt Nam mà có lẽ tất cả các nước trên thế giới thì chúng ta đều phải đối mặt với cả ba cái vấn đề là khả năng chi trả, tính ổn định của hệ thống cũng như là cái tính bền vững của hệ thống. Và cái câu chuyện mà giải quyết vấn đề này như thế nào thì phụ thuộc rất nhiều các nước. Chúng tôi thì cũng có làm một số các nước khác nhau thì cái giải pháp của họ là rất là khác nhau. Và thông thường thì với cả các nước thì bao giờ họ cũng giải quyết ba vấn đề đó trong cùng một cái gói thay vì giải quyết từng vấn đề riêng biệt. Tại vì những cái vấn đề về khả năng chi trả, về tính ổn định của hệ thống cũng như cái tính bền vững thì là có mối quan hệ hữu cơ với nhau, và đôi khi chúng hỗ trợ lẫn nhau nhưng đôi khi chúng lại xung đột với nhau. Vì chính vì vậy mà một cái bài học rất quan trọng là gì, chúng ta phải giải quyết ba vấn đề một cách tổng thể, một cách có trong dài hạn và một cách chiến lược thay vì giải quyết từng vấn đề riêng biệt. Là cái thứ nhất. Cái điều thứ hai là chúng tôi thấy rằng là gì, cái cách giải quyết của mỗi nước hoàn toàn khác nhau và hoàn toàn phụ thuộc vào cái điều kiện cụ thể của nước đó, về chính sách ưu tiên của nước đó cũng như là những tác động của thị trường quốc tế vào nước đó. Và do vậy không có một cái giải pháp chung cho tất cả các nước, mà chúng ta cần phải nghiên cứu những bài học kinh nghiệm ở các nước khác nhau, chúng ta phải áp dụng nó như thế nào phù hợp với điều kiện của địa phương để có thể mang lại hiệu quả. Tuy nhiên thì tôi ra rằng là hiện nay có một vài cái xu hướng là gì, chúng ta các nước thì hiện nay càng ngày càng quan tâm hơn nhiều hơn đến vấn đề về sustainability, tức là cái vấn đề về bền vững, và tôi nghĩ Việt Nam chúng ta cũng đang theo hướng như vậy, và tôi nghĩ đây là cũng là một cái hướng mà tôi nghĩ là tốt. Và ngoài ra thì
Các giải pháp hiện nay thì có rất nhiều mà tôi nghĩ rằng chúng ta không thời gian đây có thể trao đổi. Thế thì tuy nhiên thì chúng tôi về phía ngành thế giới thì vừa rồi chúng tôi có thảo luận trong nội bộ và chúng tôi thấy rằng là một trong những cái giải pháp chính đó là làm sao phải cải cách ngành năng lượng để có sự tham gia của cái lĩnh vực tư nhân, để qua đó có thể là huy động nguồn vốn tốt hơn nữa. Và một trong những cái vấn đề nữa chúng ta cần phải quan tâm đó là làm sao nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp, của cái utility, tức là những cái công ty điện lực, để làm sao chúng ta có thể đảm bảo được 3 mục tiêu là tính ổn định, khả năng chi trả và tính bền vững. So there's a little bit delay in the translation, so thank you very much. So maybe could you also share with us, do you see any hindrance, any hurdles, any blockers today in terms of getting access to capital to Vietnam from your experience? Vâng, như tôi nói ban đầu thực ra chúng ta hiện nay đối với Việt Nam thì một câu chuyện tôi nghĩ rằng khó nhất hiện nay chúng ta làm thế nào để huy động một nguồn vốn khổng lồ để có thể đáp ứng yêu cầu đầu tư. Chúng ta thường thấy trong bài trình bày vừa rồi là Việt Nam cần khoảng 150 tỷ đô Mỹ trong vòng 5 năm tới, đúng không? 10 năm tới. Và như vậy thì là một vốn khổng lồ. Và thực sự là gì? Nó vượt quá cái khả năng huy động của chúng ta. Nếu chúng ta phân tích rằng huy động vốn ở hai lĩnh vực, một lĩnh vực công mà chủ yếu là do event và lĩnh vực tư nhân. Nếu lĩnh vực công của event thì các anh chị biết rằng là trong những năm vừa qua thì nguồn vốn đầu tư của event thì chủ yếu dựa trên cái nguồn vốn đầu tư của tự có của event, của huy động vốn trong nước và nguồn vốn ODA. Tuy nhiên thì câu chuyện nó sẽ hoàn toàn khác trong vòng những năm tới, tại vì là thị trường trong nước thì tài chính trong nước thì không thể đáp ứng được nguồn vốn khổng lồ như vậy. Nguồn vốn ODA thì cũng có giới hạn, và nhất là hiện nay khi mà chính phủ thắt chặt cái nợ công thì cái room, tức là cái cơ hội để ngành event có thể huy động được nguồn vốn ODA là rất hạn chế. Và chính vì vậy tôi nghĩ rằng là event phải thay đổi cái cách huy động nguồn vốn. Chúng ta phải tiếp cận được nguồn vốn tài chính quốc tế, và để làm như vậy thì thực sự là không phải là dễ, và chúng ta phải rất nhiều việc phải làm để chúng ta làm sao có thể tiếp cận được cái nguồn tài chính quốc tế đó. Nó rất là lớn, rất là dồi dào. Tuy nhiên thì để làm việc đó rất là khó. Thì cũng thông báo với các chị rằng hiện nay thì phía ngân thế giới chúng tôi thì đang có một loạt cái hỗ trợ kỹ thuật với event để có thể giúp event có thể tiếp cận với nguồn vốn quốc tế. Tuy nhiên thì cái việc này thì cũng mất nhiều thời gian, và cái đòi hỏi nỗ lực không chỉ từ phía Tập đoàn Lực Việt Nam mà cái hỗ trợ của các bộ ban ngành nữa để chúng ta có thể làm việc này. Liên quan nguồn vốn đầu của tư nhân thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng đã có một vài cái kinh nghiệm thành công. Ví dụ như là chúng ta có dự án Phú Mỹ 2.2 hoặc 2.3 là chúng ta đã có thể huy động vốn đầu tư tư nhân, hoặc là cái chương trình thủy điện nhỏ của Việt Nam chẳng hạn. Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái chương trình mà rất thành công, chúng ta đã huy động được nguồn vốn từ đầu tư tư nhân để có thể xây dựng các thủy điện nhỏ. Tuy nhiên là câu chuyện chúng ta làm thế nào để chúng ta tiếp tục phát huy những cái thành công đó ở mức độ lớn hơn rất nhiều. Thì tôi nghĩ rằng là cái rào cản lớn nhất của chúng ta đó là vấn đề pháp chế và thể chế và những cái quy định để làm sao chúng ta tạo một hành lang thông thoáng cho nhà đầu tư để họ có thể đầu tư vào được. Tại vì đối với đầu tư nhân tôi thấy rằng là gì? Cái rủi ro là cái cực kỳ nhạy cảm đối với họ, và khi họ chấp nhận rủi ro cao hơn thì bao giờ họ cũng yêu cầu cái thu hồi lớn hơn, và do vậy chúng ta rất khó có thể đạt được cái mục tiêu đặt ra là khả năng chi trả nếu chúng ta từ phía chính phủ chúng ta không có những chính sách để làm sao giảm thiểu cái rủi ro của đầu tư nhân để họ có thể offer một cái giá mà nó thấp hơn và có thể chấp nhận được đối với nền kinh tế. Thank you so much for sharing. So I hear here, obviously, in terms of attracting capital, the more stability you can show in terms of being open information, in terms of the securing the return for the investors, the lower cost of capital you will have. Leo, GE has restructured its GE Capital business over the last 2 years, and we're now focusing on financing more our own business. Could you share with us what could GE do for a country like Vietnam and helping them in terms of achieving the affordable, reliable, and sustainable power from a finance perspective? So, as an equipment manufacturer, we play a key role because we have standing with the export credit agencies. Now, these are agencies around the world where certain governments have set up incentives to help their local industries in manufacturing, and to the extent that we're a member of that country and manufacturing in that company, we get access
to that as a source of capital. It tends to be very long tenor, it tends to be very competitive, and it tends to come with a great deal of flexibility, which is well suited to the nature of fitting it into the projects that we're involved in the energy ecosystem. So I guess the first area is sort of drawing upon that as an area of core expertise that we tap into and relationships that we have. And we've developed that to much more of a strategic level. So anyone can access those organizations, provided they manufacture in those countries, but very few have the footprint to be able to be flexible to choose the best source of ECA partner, Export Credit Agency partner, and then optimize so that the affordability of the project can hopefully get addressed by accessing the best source of capital. And that makes a huge difference because if you look at the financing costs of a typical, let's say, a power plant or an oil and gas field development, typically the financing cost is going to amount to somewhere between 10 and 15% of the total project cost. And where you end up in that spectrum of are you at the 10 or are you at the 15 depends on whether you can access the cheapest source of capital on the most appropriate terms for the risk and reward of that project. So part of our task is trying to match the sources of capital from our networks with the right projects. But we get involved even earlier. We try to work on the structure of the projects themselves to try to enhance them, enhance the bankability, enhance the appeal to the investors, given the relationships we have with those institutions. And then ultimately try to marry the sources of capital like export credit agencies with other institutions like banks or development finance institutions like the World Bank. So that, again, we can find the right overall mix of financing partners to help deliver the project, first of all, which is the first goal of capital, make the project a reality, and then work on things like affordability of that project so that we lower that financing cost, or at least match the most appropriate terms for the project in order to ensure that the project becomes most economically viable. So those are the considerations that we have developed a degree of expertise around, but it all stems from the fact that actually we have the benefit of our industrial partners in the businesses that have a very deep understanding of these projects from a technology perspective, from a commercial perspective, and also where we try to introduce from a financeability perspective. So when you get all of those things working together, then projects happen either faster or better, or ideally both of those things, faster and better. Thanks, Leo, for sharing. So if we shift a little bit over towards the reliable power. So again, here's different conflicts. You can just service your existing, and I talked about that before, in some way, status quo, keep your existing fleet running. Or you could take the opportunity, instead of only spending money on servicing, would you add a bit more on investment side and repower the power plant, which would get you other benefits. There is a whole thing about the digital transformation happening at the moment, where we as a company actually believe we will be able to predict with data analytics and access to data more than 95% of failures of equipments before it happens. And that percentage we expect will only increase over time. So while today we have a lot of unexpected shutdowns of power plants, which in some ways causes, as we saw before, 38 hours of non-available power per year in Vietnam. With digital, we believe that could bring it to a much, much lower number because we will be able to predict. But again, conflicting priorities here. And
you have the utilities investing, so in this case, EVN investing in power plants, and we have the private IPPs, Dr. Jung, which is investing. And maybe you could share with us a little bit, how do you think the government would look at this, and which means the EVN owned power assets, and how would IPPs maybe think about this, about providing reliable power? What differences are there? Có lẽ những nhà máy điện IPP, những nhà sản xuất điện độc lập với chủ đầu tư là các nhà đầu tư tư nhân ở Việt Nam thì cũng còn khá là mới. Vì vậy mà vấn đề nâng cấp cải tạo những nhà máy cũ, những nhà máy nhiệt điện hay những nhà máy điện tử nguyên khí như của Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì hiện nay đối với các IPP có lẽ là cũng chưa đặt ra. Nhưng mà tôi cũng nghĩ đến một cái vấn đề là rõ ràng là các nhà sản xuất độc lập thì họ cũng rất là quan tâm đến cái tính ổn định của nhà máy họ. Tuy nhiên là do những cái hạn chế về hiểu biết chuyên môn, bởi vì dẫu sao họ cũng là những cái đơn vị mới hoạt động trong lĩnh vực sản xuất điện và vì vậy vẫn còn ít kinh nghiệm, cho nên việc mua sắm thiết bị, vận hành, bảo dưỡng, sửa chữa cũng còn thiếu kinh nghiệm, và vì vậy mà các cái thiết bị của họ cũng xuống cấp nhanh hơn so với các thiết bị của Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Tuy nhiên là có thể nói một cái khía cạnh khác là họ quan tâm khá nhiều đến cái tính ổn định của chính nhà máy mình, nhưng mà cái tính ổn định chung của hệ thống thì có lẽ là ít được quan tâm hơn. Ở đây tôi muốn nói rằng đôi khi những nhà máy thủy điện có công suất vừa chẳng hạn cần phải có một cái hệ thống đường dây truyền tải điện từ nhà máy đấy đối với hệ thống với một cái độ tin cậy cao, đảm bảo tiêu chí N/1 chẳng hạn. Tuy nhiên là đối với các nhà sản xuất điện độc lập thì đôi khi họ sẵn sàng hy sinh cái việc là mất một cái đường dây và có thể bị dừng cung cấp điện cho hệ thống trong một cái khoảng thời gian nhất định. Tuy nhiên là đổi lại thì cái chi phí đầu tư cái đường dây đấy họ không phải bỏ ra, bởi vì họ sẵn sàng hy sinh cái việc giảm đi một chút tính ổn định cung cấp điện của nhà máy mình để đổi lại là giảm bớt cái chi phí đầu tư. Nhưng ngược lại đối với hệ thống thì thiếu một cái nguồn điện như vậy nó làm giảm cái tính ổn định của cả một cái hệ thống. Và nó rất là nguy hiểm trong cái việc cung cấp điện cho những cái hộ tiêu thụ đã được xác định sử dụng cái nguồn điện đó. Còn đối với Tập đoàn Điện lực Việt Nam, một utility của chúng ta thì rõ ràng trong những cái thời gian vừa qua cái việc đánh giá thiết bị rồi có những cái chương trình nâng cấp cải tạo thiết bị tại những nhà máy điện hiện có đã được thực hiện rất là tốt, và hiện nay theo tôi biết thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng có cái chương trình nâng cấp cải tạo các nhà máy điện đốt than như là Phản lại 1, Phản lại 2 hay là các cái chương trình nâng cấp và cải tạo hệ thống xử lý khói thải tại các nhà máy điện tại Uông Bí, Hải Phòng, Ninh Bình hay là Quảng Ninh, và cái việc đó thì thực hiện bởi Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì nó bài bản hơn, và bởi vì họ là có đội ngũ có nhiều kinh nghiệm và có cái kỹ năng trong việc thực hiện những cái công tác này tốt hơn so với các nhà sản xuất điện độc lập. Thank you so much for sharing, and as we all understand, there are definitely projects, efforts going on at the moment in Vietnam to take the opportunity to upgrade existing power plants. On financing side, World Bank side, how do you look at this in terms of supporting on financing for upgrade of existing plants for life extension, efficiency improvement, reduction of emissions? How is World Bank looking at this type of investments? Tôi nghĩ đây là một cái chủ đề khá là thú vị để thảo luận. Vì thực ra khi mà nói về nâng cấp cải tạo các nhà máy điện ở Việt Nam thì thực sự là chúng tôi cũng chưa có nhiều những cái thảo luận với chính phủ cũng như EVN về việc này. Mà chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái vấn đề mà chúng tôi cũng rất quan tâm và có thể thảo luận với cả phía Việt Nam trong thời gian tới. Thực ra nếu mà nói về lưới điện thì chúng tôi vẫn thường xuyên hỗ trợ EVN nâng cấp cải tạo lưới điện để nâng cao chất lượng cũng như là giảm cái thải của chi phí, cái tổn thất ở cái lưới điện. Thì tôi nghĩ là chúng tôi vẫn đang làm việc này. Chỉ có liên quan đến về nhà máy điện thì có lẽ thế này, chia sẻ một chút là gì? Có lẽ tôi cũng không hoàn toàn chính xác. Nhưng ở Việt Nam khi mà một nền kinh tế phát triển rất nhanh, tức là cái nhu cầu luôn luôn được tăng lên ấy, thì mọi người có xu hướng là gì? Xuống xây dựng mới cái nhà máy mới, các cái dây chuyền sản xuất mới
để đáp ứng nhu cầu thay vì tập trung nâng cao hiệu suất, cải tạo hiệu suất. Thì đấy là một trong những cái tôi nghĩ là cũng một phần đúng ở Việt Nam, đặc biệt khi chúng tôi làm về dự án tiết kiệm năng lượng ấy, thì các nhà đầu tư họ chỉ muốn là vay tiền để đầu tư cái chuyển đổi sản xuất mới thôi, chứ còn nâng cao cải tạo thì họ lại không tự quan tâm. Thì tôi nghĩ đây là một cách suy nghĩ và chúng ta có lẽ ở Việt Nam chúng tôi cũng nghĩ là cũng phải cân nhắc lại một chút. Và để làm việc này thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải có một cái chính sách, một cái chiến lược dài hạn về nâng cấp cải tạo các nhà máy điện của Việt Nam, và phải đưa nó vào trong cái quy hoạch của hệ thống điện, thay vì chúng ta thì làm riêng lẻ bởi event hoặc là một nhà đầu tư. Chúng ta một cái chính sách rõ ràng và đưa nó coi như là một cái phương án so sánh với phương án mở rộng xây dựng các nhà máy mới. Thì qua đó chúng ta sẽ có một kế hoạch và đưa một quyết định đúng đắn liệu chúng ta có làm hay không. Từ độ thế giới thì rằng chúng tôi rất muốn tham gia vào quá trình hỗ trợ nâng cấp cải tạo các nhà máy điện. Thế tuy nhiên tôi cũng phải nói rằng là rất tiếc hiện nay với chính sách của thế giới chúng tôi không tham gia được vào các nhà máy nhiệt điện than. Cái đấy là rất là rõ ràng, chúng tôi sẽ phải đứng ngoài cái ngành công nghiệp than. Tuy nhiên chúng tôi hoàn toàn có thể cân nhắc và hỗ trợ Việt Nam trong việc xây dựng kể cả chính sách thể chế và các khoản đầu tư để cải tạo các nhà máy thủy điện, chắc chắn là thủy điện. Và chúng tôi thực sự mong muốn làm việc này. Cộng có thể các nhà máy khí nữa. Thì vừa rồi thì chúng tôi cũng có một vài thảo luận sơ bộ với EVN về nâng cấp mở rộng các nhà máy thủy điện. Thì tuy nhiên thì nó cũng chưa thực sự là mang lại kết quả một cách rõ rệt. Thì tôi nghĩ rằng cái việc này thì chúng tôi khẳng định lại chúng tôi rất quan tâm và tôi mong muốn rằng chúng ta sẽ có cơ hội làm việc với nhau và các đối tác khác để chúng ta có thể triển khai việc này ở Việt Nam. Thank you so much. So I'll throw a question here to Leo because as we just heard, in terms of spending money on upgrading the existing coal-fired power plant, the World Bank is kind of having a limitation there in terms of helping to fund that. Leo, what can GE do for the country of Vietnam in terms of helping them? There is, and we saw on the previous slide on the emissions, 11.4 million tons of CO2 potential savings by upgrading or changing the existing coal-fired power plants. So I guess, first of all, we take a more agnostic view in terms of the type of fuel source. So given our position as a technology player, we feel that it doesn't matter what the technology is. When GE is doing it, we'll just make sure that we're doing it in the cleanest and most efficient way that we can, and always continue to drive forward the technology solutions that we offer. From a financing perspective, the same thing applies. From our perspective, that obviously we're comfortable working in those projects, we're comfortable working on financing solutions for coal projects or upgrades of existing coal or oil or gas. So we're indifferent to the fuel source, again, provided that whatever we're doing is at least pushing the boundaries of improving technology all the time. Not forcing always the latest technology of GE's, but at least improving the technology through those upgrades or retrofits or other solutions that we're developing from a technical perspective. And obviously as things have shifted and dynamics have shifted since the Paris Agreement on climate change, we're beginning to, or need to find the financing partners that we can work with. So we're doing a lot of work at the moment to find either local banks or regional banks or banks that are more amenable to financing coal in particular, and then finding ways of working with them on a programmatic basis or project by project basis where we can help provide access to projects that we're working on with our customers and match them to those appropriate financing sources. Thanks. What is the easiest project to get financed, if I could ask you, based on your rich experience? So in simple terms, investors are looking for one thing, predictability. And they're looking for predictability of income and predictability of the returns that are going to be generated in order to support the financing of the project. And that's kind of indifferent whether they're looking at it as debt or equity or a combination of both. So the more predictable the policy environment, the legal environment,
the more reliable the sponsors are in delivering projects from a project management perspective and delivering reliable power plants from an operating perspective, then the more likely it is to attract the capital at better terms. So I really hear from you the long-term view. It's not the short-term view for an investor to make some quick money, like betting on the stock exchange. It is a long-term view, 20 years, want to secure that when you put the money up, you get your return back. Absolutely. Dr. Jung, what do you think the Vietnamese government could do to improve the environment for the investors in terms of predictability and thereby tracking more finances? Có lẽ chính phủ Việt Nam thì qua những cái chính sách của mình đã thấy nỗ lực để kêu gọi đầu tư, khuyến khích đầu tư để đảm bảo cái cung cấp điện ổn định cho hệ thống. Nhưng có lẽ tôi nghĩ rằng cái tín hiệu mà quan trọng nhất đối với những nhà đầu tư đó chính là cái khả năng mà thu lại được lợi nhuận khi họ đầu tư vào ngành điện của Việt Nam. Rõ ràng là chúng ta thấy rằng cách đây không lâu khi mà có một cái chính sách giá mua điện phù hợp thì các cái nhà máy điện thủy điện nhỏ lập tức là có rất nhiều các nhà đầu tư quan tâm và đầu tư phát triển, thậm chí là đầu tư nóng quá là chúng ta còn phải xem xét lại cái việc quy hoạch của mình để đảm bảo vừa có cái sản lượng điện năng hợp lý nhưng đồng thời cũng đảm bảo các yếu tố về vấn đề môi trường và xã hội. Nhưng cũng có một cái ví dụ khác, như chúng ta thấy rõ ràng là cơ chế hỗ trợ điện gió trong thời gian vừa qua với cái chi phí với feed-in tariff cỡ khoảng là 7 cent 8 thì đến gần 3 năm vừa qua rõ ràng là không thu hút được, không đủ hấp dẫn để thu hút được các nhà đầu tư trong lĩnh vực đó. Vừa rồi thì Thủ tướng cũng đã ban hành cái cơ chế hỗ trợ điện mặt trời với cái chi phí, với cái giá mua điện khoảng 9,35 cent cho 1 kWh. Thì tôi cũng hy vọng rằng là cái giá mua điện đó là một cái tín hiệu tốt và nó để có thể thu hút được nhiều nhà đầu tư vào lĩnh vực điện mặt trời. Thì với các nhà đầu tư ngoài ngành điện, ngoài event thì các nhà đầu tư tư nhân có lẽ là với cái quy mô của các dự án năng lượng tái tạo nó không lớn lắm thì có lẽ là nó phù hợp hơn cho các nhà đầu tư tư nhân của Việt Nam, bởi vì cũng thực tế cũng đã thấy rằng là trong khoảng hơn 20 năm qua khi chính phủ kêu gọi đầu tư trong lĩnh vực sản xuất điện thì các nhà đầu tư tư nhân của chúng ta chưa làm được nhiều các nhà máy nhiệt điện lớn, ví dụ như có công suất cỡ khoảng 1.200 MW. Những nhà máy đó thì bên cạnh các tập đoàn năng lượng mà thuộc sở hữu của nhà nước thì một phần được các sự quan tâm khá là lớn của các nhà đầu tư nước ngoài qua các hình thức đầu tư theo hình thức BOT. Nhưng mà trong cái kinh nghiệm đầu tư trong nhiều năm qua trong cái lĩnh vực BOT thì tôi nghĩ một trong những cái mà cần phải tháo gỡ đó là các cái thủ tục, các cái cơ chế để là thông thoáng hơn nữa để các nhà đầu tư BOT có thể tiến hành các cái thủ tục chuẩn bị đầu tư trong cái thời gian ngắn hơn, bởi vì thông thường chúng ta đều khoảng mất từ đến 8 đến 10 năm để có thể được một cái dự án BOT từ khi bắt đầu khởi động cho đến khi sản xuất điện, và các cái cơ chế đó có lẽ là nó cũng còn có nhiều cái khả năng để mà chúng ta cải thiện hơn để rút ngắn được cái thời gian chuẩn bị đầu tư. Thanks again. So I'll take this opportunity to open up the room for questions to the panels up here. If there's some, we have a few minutes left, so maybe if there's some burning questions out in the you would like to get answered from the panel here, there should be mics out there. If you put up your hand, somebody will come. Any burning questions? I don't see a lot of hands. Okay, so let me wrap this up. First of all, I would like to thank the three of you to participate here and to answer the question. It's been really interesting, a lot of learnings. I think what I take away from this, the ecosystem is complex, very complex. I think we all would like it to go extremely fast, right? But it doesn't go as fast as we would like to because it is complex and there's a lot of different stakeholders in the energy ecosystems. So I think the balance for all of us is figuring out how do we try to take some of that complexity out. How do we make it simpler so that we can make quicker decisions? Because there is a lot of
potential value for a country like Vietnam, 25 billions of potential value for the country, which is a lot of money, by moving faster in terms of making decisions on how do we make this ecosystem as optimal as possible in terms of affordability, in terms of reliability, and in terms of sustainability. And I think we all agree here that we are nowhere in a perfect situation. There's lots of challenges, a lot for all of us to do over the coming years. So with that, I'm going to close the panel discussions. And again, thank you very much. And hand it back to our host. Thank you very much once again for the discussion.